Này EA cũng có khoe khoang một chút, đó chính là trong cái bản cập nhật này chúng tôi sẽ nâng cấp cái phần chế độ truyền lên một tầm cao mới. Hello chào anh em, chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi mình là Gà đây. Như mình đã chia sẻ ở trong các video trước đây thì vào ngày 9 tháng 1 tới, tức là vào thứ 5 tuần tới, chúng ta sẽ có thêm một cái bản cập nhật mới, một cái bản cập nhật siêu to khổng lồ ở trên FC Mobile. Cụ thể thì trên trang Twitter của cái ông Sabrit này cũng đã thông báo về việc là chúng ta sẽ có một cái thời gian bảo trì khoảng 3 tiếng để có thể chuẩn bị cho cái bản cập nhật này. Và ngoài ra thì chúng ta cũng sẽ có thêm 3 ngày đếm ngược để có thể là chuẩn bị cho bản cập nhật, khi mà vào ngày mùng 7 tháng 1 chúng ta sẽ nhận được thêm là 1 triệu coin. Vào ngày mùng 8 tháng 1 sẽ nhận được thêm là một con hàng Marciano, và ngày mùng 9 tháng 1 thì sẽ nhận được thêm là 1.500 điểm gem cộng với cả là một cầu thủ là Kevin De Bruyne, một cầu thủ có 96. Vậy thì các bản cập nhật này có những gì mà tại sao chúng ta có thể chuẩn bị cho nó kỹ đến vậy khi mà chúng ta sẽ phải bảo trì 3 tiếng? Cụ thể thì trên trang Twitter của EA Sports FC cũng đã thông báo về việc là chúng ta sẽ có những cái phần cập nhật trong cái bản này. Cụ thể thì liên quan đến cái phần là League Update, tức là liên quan đến cái phần liên đoàn, chúng ta sẽ có thêm cái phần cập nhật về việc là chúng ta sẽ nâng tổng số thành viên ở trong liên đoàn lên là 100 thành viên. Và ngoài ra thì sẽ cải thiện thêm cái phần về bảng xếp hạng, cũng như là chúng ta sẽ có thêm những cái phần liên quan đến cái phần nhiệm vụ cũng như cái phần quà trong cái phần là chế độ liên đoàn. Do đó thì thời gian tới khi mà ra cái bản cập nhật thì mình thấy là cái phần liên đoàn cũng là một cái phần khá là thú vị để em có thể cày cuốc và nhận được thêm những cái điểm, những cái phần thưởng trong quá trình chơi game. Và ngoài cái phần cập nhật liên quan đến cái phần về liên đoàn ra, chúng ta còn thêm những cái phần cập nhật nữa liên quan đến một vài cái gameplay như là cải thiện về kỹ năng truyền này, cải thiện về cái phần tác bóng, cũng như là chúng ta sẽ có thêm cái hiệu ứng tuyết ở trong cái phần là sân vận động. Cụ thể thì trong cái bài viết này của EA cũng đã giải thích rõ về những cái phần cập nhật này, xem là cập nhật những gì. Chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài cái cơ bản thôi. Nói chung là ông này viết thì cũng khá là nhiều, tuy nhiên thì mình sẽ điểm qua những cái cơ bản. Đầu tiên thì liên quan đến cái phần là chế độ truyền, thì trong cái phần này EA cũng có khoe khoang một chút, đó chính là trong cái bản cập nhật này chúng tôi sẽ nâng cấp cái phần chế độ truyền lên một tầm cao mới. Thực ra thì trong tất cả các bản cập nhật thì EA cũng đều phét như vậy, tuy nhiên thì hy vọng rằng cái bản này sẽ đúng như EA nói. Đầu tiên thì liên quan đến cái phần là chọc khe, thì em có thể thấy là chúng ta sẽ có cái nút chọc khe trong quá trình chơi, và trong cái phần này thì nó sẽ được cải thiện thông qua việc là sẽ tìm được những cái khoảng trống, cũng như là tìm được những cái vị trí mà đồng đội sẽ ở trong vị trí thuận lợi. Nói chung là liên quan đến cái phần này, nôm na là cái phần chọc khe nó sẽ ảo hơn trước rất nhiều so với việc là chúng ta chọc khe thông thường. Trong cái phần này thì đồng đội sẽ có thể di chuyển tốt hơn, cũng như là chọc khe nó sâu hơn và nó ảo hơn. Tương tự thì liên quan đến cái phần thứ hai cũng liên quan đến cái phần cập nhật chế độ truyền này, đấy chính là liên quan đến việc chúng ta sẽ có cái phần chế độ truyền thông thường. Ở trong cái phần này thì EA có ghi rõ là trong cái phần truyền này chúng ta sẽ truyền nhanh hơn và hiệu quả hơn với những đường truyền thông minh, có thể tránh được cái sự truy cản của hậu vệ. Thực ra thì hiện nay khi mà em trải nghiệm thì chúng ta đều biết là cái việc truyền thông thường nó rất là chậm, cũng như là cầu thủ nó hơi khó xử lý. Do đó thì trong cái bản cập nhật này thì cái chế độ truyền này nó sẽ nhanh hơn cũng như hiệu quả hơn. Nên là anh em nào mà muốn chơi theo cái chế độ là Tiki Taka thì mình nghĩ là cái phần truyền này nó sẽ nâng cấp lên rất nhiều khi mà truyền nhanh hơn, cũng như là có thể phối hợp ban bật một cách mà hiệu quả nhất. Tiếp theo thì liên quan đến nâng cấp ở chế độ phòng ngự, thì trong cái phần này thì EA cũng ghi rõ là chúng ta sẽ liên quan đến cái việc là tắc bóng. Thông thường khi mà trong cái trận đấu hiện tại, khi mà chúng ta tắc bóng ấy, thì anh em sẽ chỉ nhận được bóng thôi, và coi như là chúng ta sẽ lấy lại bóng là được, là ok. Tuy nhiên thì trong cái bản cập nhật này EA có nói rõ là sau khi mà chúng ta tắc được bóng thì có thể sẽ làm cho đối phương bị ngã hoặc là bị loạng choạng chẳng hạn. Do đó thì chúng ta sẽ thực tế hơn, nên là thông thường hiện tại khi mà cắt bóng xong chúng ta sẽ nhận bóng và chúng ta sẽ phát triển tấn công, nhưng mà bản cập nhật này thì sẽ làm cho đối thủ của chúng ta ngã xuống, nên là sẽ đỡ được một người để có thể đeo bám. Và ngoài ra có thêm một cái phần cập nhật nữa, đó chính là liên quan đến cái phần là Defending while chasing. Cái phần này mình hiểu nôm na là hiện tại khi mà chúng ta dùng cái mode là kéo người ấy, tức là khi mà chúng ta phòng ngự chúng ta sẽ bấm là kéo người, đúng không? Nhưng mà trong lúc kéo người thì đối phương vẫn có thể là dùng skill, đối phương vẫn có thể là mua máy, vẫn có thể qua được người. Tuy nhiên thì trong cái bản cập nhật này, khi mà chúng ta kéo người chúng ta sẽ tắc bóng luôn. Do đó thì đối phương sẽ rất khó để có thể là dê dắt, nên là cũng là một cái bản cập nhật nâng cấp liên quan đến cái phần là chế độ phòng ngự. Và ngoài ra nữa thì trong cái bản cập nhật này chúng ta cũng có thêm cái phần là giảm cái độ hiệu quả của những cái phần skill move. Đặc biệt là hiện nay khi mà chúng ta lạm dụng quá nhiều những cái phần skill move thì tiền đạo sẽ kiểu cảm giác nó sẽ ao trình hơn so với những cái ông là hậu vệ. Tuy nhiên là trong cái phần cập nhật này chúng ta cũng sẽ cải thiện thêm cái phần skill move. Cụ thể thì sẽ giảm những cái tốc độ của cái phần skill move đi trong cái bản cập nhật này, và nó sẽ ảnh hưởng đến những cái phần skill như là hell to hell này, skill open up shot, skill step over and exit, và ngoài ra cuối cùng là cái phần rainbow. Do đó thì cái phần này nó cũng sẽ giúp là cân bằng hơn trong
việc là phòng ngự và tấn công. Ngoài ra thì với việc này chúng ta cũng sẽ bỏ cái phần skill Moonstone, tức là cái phần mà làm cho trung vệ đối phương bị đơ ấy, trong cái chế độ head to head, tức là trong cái phần là manager mode cũng như trong cái phần VSA thì vẫn bình thường, nhưng mà trong cái phần head to head thì khi mà chúng ta sử dụng những cái phần skill ấy thì trung vệ đội bạn sẽ ít bị đơ hơn, do đó thì cũng là một cái phần mà giúp cho quá trình phòng ngự tốt hơn. Tuy nhiên thì tấn công sẽ ít đi một chút, nên là khả năng ghi bàn mình nghĩ là sẽ ít hơn trước. Và ngoài ra thì trong cái phần này chúng ta cũng sẽ nâng cấp thêm cái phần sân vận động, có thêm những cái phần hiệu ứng tuyết. Nói chung là cái phần này thì cũng chỉ là màu thôi, tại vì là đa số khi mà mình đá thì mình không để ý lắm liên quan đến những cái phần hiệu ứng bên cạnh. Và ngoài ra nữa thì trong cái bản cập nhật này chúng ta cũng sẽ cập nhật thêm những cái phần giao diện, những cái ảnh cầu thủ mới. Cụ thể thì sẽ có một vài con hàng nổi tiếng như là con hàng Salah, chúng ta có Soler, có Thiago, có Savinho, Donnarumma và một vài cầu thủ khác. Nói chung là cái phần này thì nó cũng sẽ giúp cho cái trải nghiệm nó nâng cao lên. Còn nếu như thực tế thì trong quá trình đá thì mình cũng ít khi nhìn mặt cầu thủ anh em ạ. Và ngoài ra thì trong bản cập nhật này cũng có thêm những cái phần mà cũng cực kỳ quan trọng và những cái phần mà dây dưa thôi. Đầu tiên thì chúng ta sẽ nâng cao cái độ khó trong cái chế độ là PvE Match, tức là những cái phần trận đấu chúng ta sẽ có thêm những cái phần độ khó cũng như những cái phần độ khó của máy để anh em có thể đá với máy. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ cải thiện về cái phần là kết thúc trận đấu, tức là hiện nay khi mà chúng ta đang tấn công ấy, trọng tài hay thổi những quả rất là vô duyên, do đó thì cái phần này EA cũng có nói là sẽ cải thiện thêm cái phần này. Và ngoài ra thì có thêm những cái phần catcher, cái phần này thì cũng không quan tâm lắm. Tuy nhiên có một phần đấy chính là cải thiện thêm cái tính năng, tức là hiện nay có một vài tình huống rất là buồn cười khi mà thủ môn đã bắt được bóng rồi, tuy nhiên thì vẫn lùi vào trong goal để có thể là tặng cho đội bạn một bàn thắng. Tuy nhiên thì trong cái bản cập nhật này EA có nói là sẽ cải thiện cái phần này và hình như là có bỏ luôn thì phải anh em ạ. Tương tự có thêm một cái phần nữa mình thấy cũng phải khắc phục, đấy chính là khi mà chúng ta sút phạt ấy, sút phạt vào thì không sao, mà sút phạt mà không vào ấy thì cái camera nó vẫn ở cái góc đấy, nên là mình không thể là sút ở tuyến 2 hoặc là cũng không thể bắn bật được thêm. Do đó thì cái phần này EA có ghi rõ là chúng ta sẽ thay đổi cái góc quay camera nhé, tức là khi mà chúng ta sút phạt xong ấy thì chúng ta sẽ quay về cái góc thông thường để chúng ta có thể tiếp tục tấn công. Còn hiện tại thì sút phạt trúng hàng rào hoặc sút phạt trúng vào sàng ngang chẳng hạn thì chúng ta vẫn ở góc camera cũ, nhìn nó rất là khó chịu. Và ngoài ra có thêm những cái phần khác liên quan đến cái phần là chúng ta sẽ có thêm cái phần ăn mừng Cole Palmer, tức là chúng ta sẽ ăn mừng kiểu lạnh của cầu thủ Palmer ấy. Nói chung là cũng khá là hay khi mà bản cập nhật mới mình nghĩ là những thẻ cầu thủ của Cole Palmer sẽ có thêm cái phần ăn mừng này, nhìn nó cũng khá là thú vị. Và ngoài những cái phần cập nhật này ra thì ông Sarrit cũng có nói thêm về một vài những cái thông tin dây dưa để em có thể tham khảo về những cái phần sự kiện tiếp theo là cái phần sự kiện Thundershock. Cái phần sự kiện này cũng sẽ ra mắt cùng với cái bản cập nhật. Mình nghĩ là sau khi cập nhật xong thì sẽ có cái phần sự kiện này. Cụ thể thì chúng ta sẽ có thêm một cái buổi livestream vào 7 giờ ngày mùng 8 tháng 1 theo giờ UTC, tức là sẽ rơi vào tầm khoảng là 2 giờ sáng thứ tư hoặc là thứ 5 giờ Việt Nam, 2 giờ sáng ngày mùng 9 nhé. 2 giờ sáng ngày mùng 9 thì sẽ rơi vào tầm khoảng là 2 giờ sáng thứ 5 giờ Việt Nam, thì chúng ta sẽ có cái buổi livestream giới thiệu về những cái phần sự kiện Thundershock cũng như là nói sơ qua về cái bản cập nhật này. Và tất nhiên là trong những cái phần livestream thì thường sẽ có thêm một cái mã code để anh em có thể đổi thưởng nhận quà. Do đó thì anh em nếu có thời gian thì anh em có thể theo dõi cái buổi livestream của EA, còn nếu không thì anh em cũng chỉ cần đăng ký mỗi kênh của Gà thôi là sẽ có tất cả những cái thông tin mới nhất, hot nhất và những cái thông tin mà quan trọng nhất về FC Mobile. Do đó thì ok, trước khi chuyển qua phần tiếp theo thì anh em đừng quên nhấn một nút like và nút đăng ký kênh ủng hộ Gà nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài thông tin ở trong game. Thực ra thì cuối tuần này chúng ta vẫn chưa có gì mới. Cụ thể thì chúng vẫn là những cái phần sự kiện như là cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông, cái phần sự kiện về trung tâm bóng đá. Do đó thì những cái phần này anh em cứ chơi thôi. Anh em vướng phần nào thì em cứ để lại câu hỏi dưới phần comment thì mình sẽ trả lời. Còn liên quan đến cách chơi, hướng dẫn thì mình cũng đã có rất nhiều video về hướng dẫn cho cách chơi rồi. Tiếp theo thì có một cái phần trên cái phần Star Pass đi, liên quan đến phần quảng cáo một tí đi, thì mình nghĩ là hiện nay thì anh em cũng đã cày cuốc xong hết cái phần Star Pass này rồi. Nếu như mà anh em là có nhu cầu nạp để nhận con hàng câu và ngoài ra nhận được thêm là 1.500 cái điểm FC Point. Thực ra thì có rất nhiều anh em nạp được cái phần Star Pass, sau đây là mang 1.500, chỉ 1.500 cái điểm FC Point thôi nhá, mang đi mở rồi mở được những con hàng kiểu 105, 104 rồi đi khoe với Gà. Nói chung là cũng hơi buồn cười, tại vì số Gà thì đen, anh em khoe như vậy thì cũng hơi tủi thân, nhưng mà thôi dù sao thì nạp cho anh em xong anh em nhận được con hàng ngon thì mình cũng thấy khá là vui, ít ra thì mình cũng hơi uy tín. Và ngoài ra thì trong cái phần cửa hàng này thì hôm qua chúng ta cũng đã có thêm một cái gói mới để anh em có thể mở với trường hợp anh em là nạp thủ. Thì trong cái gói hộp C này thì
có một điểm đáng lưu ý nhé, anh em sẽ dùng là 1.000 điểm FC Point để mở được một gói, tức là trong cái hộp C này chúng ta sẽ có tổng cộng là 8 gói. Và những cái gói này thì anh em sẽ mở là các phần thưởng sẽ không lặp lại. Do đó thì nếu như mà anh em mở 8 lần thì chắc chắn anh em sẽ nhận được hết tất cả các phần thưởng này. Tuy nhiên thì nếu như mà anh em nào mà có nhiều điểm FC Point, kể cả có đủ 8.000 điểm đi, thì mình nghĩ là anh em nên mở từng phát một. Tại vì có nhiều anh em kiểu rất là ăn chơi, bấm một phát là 8 lần luôn thì mở full. Nhưng mà mình nghĩ là anh em nên bấm từng phát một, biết đâu phát đầu tiên chúng ta ra được luôn con hàng 103 đến 105 này, có thể bán được, chúng ta nghỉ luôn, chúng ta cần gì những cái phần khác đâu. Hoặc là anh em có thể mở lần thứ hai, anh em mở được hai con hàng Marshmallow chẳng hạn thì chúng ta nghỉ luôn. Chứ còn nếu như bây giờ mở một phát 8 lần, tất nhiên là tỷ lệ là 100% thì nó sẽ rất là ngon, nhưng mà chúng ta cũng nên kiểu thử nhân phẩm một tí, mở từng phát một. Nếu như mở được những con hàng mà chúng ta đã săn đón rồi thì thôi, ví dụ như là 50 cầu thủ từ 65 đến 74 cũng chẳng để làm gì, hoặc là 20 cầu thủ từ 75 đến 87 nó cũng chẳng để làm gì. Nên là anh em nên mở từng phát một, theo mình là thế. Kể cả anh em cũng thực ra thì dạy người giàu cách tiêu tiền thì nó cũng hơi buồn cười, nhưng mà mình nghĩ là nên mở từng phát một. Khi mà chúng ta săn được con hàng 103 hoặc 105 rồi thì chúng ta nghỉ, ít ra là tiết kiệm được thêm một vài điểm FC Point. Và tiết kiệm thì để làm gì? Tại vì là ngày mai chúng ta sẽ có thêm một cái gói mới, chính là cái phần là gói là ưu đãi đặc biệt C. Thì gói đấy thì khi mà anh em mở 10 lần nhá, anh em dùng 5.000 điểm FC Point để mở ấy, thì chúng ta sẽ nhận được free một con hàng từ 103 đến 105 hoàn toàn có thể bán được. Nên là cái điểm FC Point mặc dù chúng ta có nhiều đi nữa thì anh em cũng nên là tích trữ lại cho các phần mở patch sau. Và tất nhiên là anh em nào có nhu cầu nạp điểm FC Point hoặc là Star Pass thì có thể inbox gà để được hỗ trợ them nhé. Và hôm nay thì mình nghĩ là mình cũng chẳng mở gì đâu, tại vì là số mình nó cũng khá là đen. Nhưng mà thôi nhỉ, cuối tuần thử nhân phẩm cái gói 2.500. Cái gói này thì mình mở để lấy thêm gói cầu thủ, lấy thêm thẻ cầu thủ của cái phần sự kiện ở mùa đông này để có thể đổi các mảnh ghép trong cái phần sự kiện là kỳ quan mùa đông. Mình nghĩ là mình sẽ nhận được tầm khoảng 450 đến 500 điểm. Nên là hiện tại anh em cứ tích trữ để anh em đừng đổi cầu thủ vội. Anh em chờ sang các tuần tiếp theo xem là liệu có con hàng nào ngon hơn con hàng Isaac hoặc ngon hơn con hàng Hamsik của tuần này hay không thì chúng ta mới đổi, chúng ta cũng không vội anh em ạ. Ok, sẽ cùng đến với gói cầu thủ không giao dịch được trong cái phần là kỳ quan này. Ui, cờ này thì thôi bỏ qua anh em ơi, chắc là 96, 97 gì đấy, 98, 98 nó cũng vậy thôi. Ok, và nhân phẩm của mình thì lúc nào nó cũng vậy thôi, nên là chúng ta sẽ không thắc mắc nhiều nữa. Và tất nhiên là khi mà có thêm những cái bản cập nhật mới, những cái thông tin mới về FC Mobile thì mình sẽ ra video cung cấp chi tiết cho anh em. Do đó thì anh em đừng quên lại cho gà một like, một đăng ký nhé. Cảm ơn em, see you soon. Yeah.